thấu hiểu mọi sự, nhưng không vội cất lời bí mật của sự bình an. Đúng vậy, đó không chỉ là một cách hành xử mà còn là một cảnh giới của trí tuệ và sự trưởng thành. Cuộc đời này, càng sống lâu, càng trải nghiệm nhiều, con người càng nhận ra rằng những điều sâu sắc nhất không phải là những điều dễ dàng để nói ra. Hiểu được một vấn đề không có nghĩa là cần phải lên tiếng về nó. Thấu triệt một con người không có nghĩa là phải vạch trần họ. Chứng kiến sự thật không có nghĩa là cần phô bày nó trước thiên hạ. Đôi khi, sự im lặng không chỉ là một sự lựa chọn, mà còn là một loại sức mạnh. Có những người khi hiểu ra một vấn đề, họ lập tức muốn chia sẻ, muốn chứng minh rằng mình đúng, muốn sửa chữa, muốn thay đổi người khác. Nhưng họ không biết rằng càng cố gắng nói nhiều, càng dễ làm hỏng việc. Khi ta cố gắng thuyết phục ai đó rằng họ sai, bản năng tự vệ sẽ khiến họ kháng cự. Khi ta cố gắng giải thích một sự thật quá sâu sắc với một người chưa sẵn sàng để hiểu, lời nói của ta sẽ trở thành vô nghĩa. Khi ta cố gắng vạch trần ai đó trước mặt người khác, ta có thể làm tổn thương chính mình và khiến sự việc trở nên phức tạp hơn. Đó là lý do tại sao những người thực sự hiểu cuộc đời lại chọn cách im lặng, mặc dù họ đã nhìn thấu tất cả. Sự im lặng của họ không phải là nhu nhược. Nó là một sự điềm tĩnh của người từng trải, một sự trầm mặc của người đã hiểu quy luật vận hành của cuộc sống. Khi ta còn trẻ, ta muốn lên tiếng về mọi thứ. Khi ta trưởng thành, ta nhận ra rằng không phải điều gì cũng cần phải nói, không phải ai cũng đáng để ta giải thích, không phải chân lý nào cũng cần được chứng minh bằng lời nói. Trong cuộc sống, có rất nhiều sự thật phũ phàng. Có những con người luôn đeo mặt nạ giả dối. Có những sự việc vốn dĩ không công bằng. Có những mối quan hệ đầy rẫy sự lợi dụng. Khi ta còn non nớt, ta muốn phơi bày tất cả, muốn đòi lại công bằng, muốn phân rõ đúng sai. Nhưng càng về sau, ta càng hiểu rằng sự thật không cần ai công nhận cũng vẫn là sự thật. Công bằng không đến từ lời nói, mà đến từ quy luật nhân quả của vũ trụ. Đúng sai không thể định đoạt bằng tranh cãi, mà tự thời gian sẽ phơi bày tất cả. Có những lúc, sự im lặng là cách để bảo vệ chính mình. Khi ta nhìn thấu lòng dạ một con người, nhưng ta không nói ra, ta không đối đầu, đó không phải là vì ta yếu đuối, mà là vì ta hiểu rằng đối đầu với một kẻ không xứng đáng chỉ khiến bản thân lãng phí năng lượng. Có những lúc, sự im lặng là cách để bảo vệ người khác. Khi ta biết một sự thật đau lòng nhưng không nói ra, không phải vì ta muốn che giấu, mà vì ta hiểu rằng có những sự thật chỉ khiến người khác thêm đau khổ, và đôi khi họ chưa sẵn sàng để đối diện với nó. Ở đây, họ không im lặng vì sợ hãi, mà vì họ hiểu rằng có những điều chỉ nên để thời gian trả lời. Có những người chỉ nên để cuộc đời dạy họ bài học. Có những sự thật chỉ nên để chính người trong cuộc tự giác ngộ. Họ không muốn trở thành kẻ phán xét, kẻ vạch trần, kẻ giáo huấn. Họ chọn cách đứng ngoài vòng xoáy của thị phi, dùng ánh mắt để quan sát, dùng trái tim để thấu hiểu, và dùng sự điềm tĩnh để bước tiếp. Người từng trải sẽ hiểu rằng càng nói nhiều, càng dễ mất đi giá trị. Càng lên tiếng về mọi thứ, càng dễ bị cuốn vào vòng tranh đấu vô ích. Càng cố gắng chứng minh, càng dễ rơi vào cạm bẫy của cái tôi. Họ không cần phải thể hiện sự thông tuệ của mình bằng lời nói, vì họ biết rằng sự thông tuệ thật sự nằm ở cách sống, cách hành xử, cách đối nhân xử thế. Người khôn ngoan sẽ không cố gắng thay đổi thế giới bằng những lời lẽ sáo rỗng, họ thay đổi thế giới bằng chính sự điềm tĩnh của mình. Khi họ nhìn thấy một sự bất công, họ không phẫn nộ mà hành động trong âm thầm. Khi họ nhìn thấy một con người giả dối, họ không vạch trần mà chỉ giữ khoảng cách. Khi họ nhìn thấy một sự thật phũ phàng, họ không cố gắng ép người khác phải chấp nhận, mà để thời gian làm công việc của nó. Đây không phải là sự cam chịu, mà là một loại trí tuệ cao thầm. Trong đạo giáo có câu, người biết không nói, người nói không biết. Vì sao vậy? Vì những điều sâu sắc nhất của vũ trụ không thể diễn đạt bằng ngôn từ. Những chân lý lớn nhất của cuộc đời chỉ có thể cảm nhận bằng trái tim. Những người thực sự hiểu cuộc đời sẽ không cố gắng nói về nó, vì họ biết rằng chỉ những ai đủ duyên mới có thể tự mình giác ngộ. Trong thiền định, có một trạng thái gọi là tâm như hồ nước tĩnh lặng. Khi mặt hồ yên ả, ta có thể nhìn thấy bóng trăng. Nhưng khi mặt hồ bị khuấy động, hình ảnh của trăng sẽ bị méo mó. Tâm con người cũng vậy. Khi ta quá vội vàng để nói, để phán xét, để hành động, tâm trí ta sẽ bị khuấy động và ta sẽ không thể nhìn rõ bản chất của sự việc.
Nhưng khi ta tĩnh lặng, ta sẽ thấy được mọi thứ một cách rõ ràng. Và khi ta nhìn rõ, ta không cần phải nói, vì sự thật đã hiển hiện trước mắt ta, và ta không còn nhu cầu tranh đấu với nó nữa. Người nhìn thấu mà không nói, không phải là kẻ vô cảm, mà là người đã vượt lên trên sự cần thiết của lời nói. Họ không cần phải nói để chứng minh mình đúng. Họ không cần phải nói để vạch trần ai đó. Họ không cần phải nói để thay đổi thế giới. Họ hiểu rằng thế giới không thay đổi bằng lời nói, mà thay đổi bằng chính sự chuyển hóa bên trong mỗi con người. Chúng ta sống trong một thời đại mà ai cũng muốn lên tiếng. Mạng xã hội tràn ngập những lời phán xét, những cuộc tranh luận không hồi kết, những lời nói vô nghĩa. Nhưng giữa một thế giới đầy ồn ào đó, những người thực sự thấu hiểu lại chọn cách im lặng. Họ không cần phải tham gia vào cuộc chiến của cái tôi. Họ không cần phải lao vào những cuộc tranh cãi vô ích. Họ chỉ đơn giản là quan sát, thấu hiểu và bước đi theo con đường của riêng mình. Sự im lặng không phải là sự yếu đuối, mà là một loại sức mạnh. Đó là sức mạnh của người biết khi nào nên lên tiếng và khi nào nên giữ im lặng. Đó là sức mạnh của người không bị cuốn vào vòng xoáy thị phi. Đó là sức mạnh của người biết rằng cuộc đời tự nó có trật tự của nó và mọi thứ sẽ tự động rơi vào đúng vị trí khi đến thời điểm thích hợp. Đó là tất cả những gì tôi muốn gửi gắm đến bạn. Nếu thấy video hay và ý nghĩa, đừng quên đăng ký kênh và khi đó chắc chắn chúng ta sẽ gặp lại nhau trong những video tiếp theo.